Bắc Giang thêm nồng câu hẹn thề, tháng riêng ta lại về, đục trong một dòng nhớ thương nhau, về đây mình cùng kết tơ duyên, non nghiêng ba tầm ở tình dòng, hát câu quan họ ta trao nhau, người ơi một lần chúc bên mai, rượu vân nồng đượm nghĩa trăm năm. Đôi bên bác mẹ đã bằng lòng, cho nên duyên viên nghĩa vợ chồng, tình ta ngọt hương trái vải thiều, càng yêu miền quê đất linh thiêng, sống thương sông lùng như lụa đào, vẫn mang trong lòng hồn dương dương, phồn xương trời yên thế hào hùng, người ơi về đây Bắc Giang. Thời gian như thể thoi đưa, ngày nào bé tí giờ vừa 60. 60 tuổi thích ăn chơi, chẳng thèm quà bánh, chỉ xơi thuốc nhiều. 60 mới thật đáng yêu, yêu con, yêu cháu, yêu hơn chính mình. 60 tuổi rất đa tình, tương tư bác sĩ, mạch tim thất thường. 60 lẩm cẩm thấy thương, phố phường lẫn lộn, quên đường hồi ra. 60 tuổi thích la cà, kết bè kết bạn, dẫu xa hay gần. Gặp nhau tíu tít, vang rần, tếu ta tếu táo, cười rần vui sao. 60 tóc ngả muối tiêu, đỉnh đầu trơn láng, sờ vào mát tay. Răng to, răng nhỏ lung lay, chiếc rơi chiếc rụng vần xoay cả hàm. 60 là tuổi hồi xuân, tension mỡ máu tăng phần loãng xương. Đau lưng, mỏi gối, tiểu đường, tứ chi rời rã, gót thường tê tê. 60 là tuổi đam mê, yoga, khiêu vũ, kiểu gì cũng chơi. Cầu lông, quần vợt, lội bơi, tham gia tuốt tuốt, tối thời nằm rên. 60 tuổi quá hồn nhiên, quên quên nhớ nhớ, hồn tiên mơ màng. 60 chính thật tuổi vàng, ai ơi chớ để lỡ làng tuổi xuân. 60 tuổi vẫn tập hôn để nâng sức khỏe tâm hồn trẻ trung, sau 30 tuổi sức còn xuân khiến người ta nhớ như tuần 30. 70 tuổi sức còn xuân khiến người ta nhớ như cùng 40.
tháng đời, ta ơi là tuổi yêu người.